Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ quay video giới thiệu những hũ xà lan trang sức của mình. Rồi, bây giờ mình sẽ chờ bọn Thư nữa. Rồi, hũ đầu tiên chính là bầu trời u ám. Ở dưới này là đã có chữ mình đã viết trong này rồi. Các bạn muốn mua thì hãy coi ở dưới. Wow, nó rất là thơm luôn á. Rất là dễ nữa. Và nó rất là dẻo. Điên thì 100. Rồi, còn ngũ ni là bột ngũ cốc. Bột ngũ cốc với khóp một loại là sữa ngũ cốc nha các bạn. Bột á là do tại là nó hơi hồng hồng một chút. Còn bột là nó chết. Rồi, mình sẽ mở đi ra luôn. Wow. Trong này mình đã bỏ thêm những sốt mini. Những cái sốt nhỏ hơn sốt hồi xưa mình đã chơi. Năm nay mình đã kèm mua loại nhỏ chứ không mua loại lớn nữa. Mình thấy loại nhỏ cho đỡ hơn loại lớn đó các bạn. Nếu sao các bạn có mua ấy thì hãy mua loại nhỏ nha, đừng mua loại lớn. Mình chắc sao mình cũng sẽ mua loại nhỏ nữa chứ mình dùng hết cho màu mấy màu luôn rồi. Rất là đỏ luôn. Và mềm nữa, nói gì đi. Rất là đỏ và mềm thơm. Nó rất là mịn. Nó cũng rất là thơm mà mịn. Lọ của bọn Thư là lòn bàn keo trang. Còn mình cũng lòn bàn keo trang luôn. Giá của mấy loại xà lam này mình sẽ không nói, trừ mấy bạn hãy đặt phần bình luận hoặc đặt phần mô tả nha các bạn. Mình có để ở dưới nước á. Còn các bạn mà mình chuyển hoàn á thì mình không thể chuyển hoàn xoa được. Bạn nào mà ở Tôn Giang núi Thành Quảng Nam á thì các bạn mình sẽ chuyển hoàn cho các bạn điều kiện nhé. Và còn bạn nào ở xo bạn nào sẽ tới nhà mình đi, mình sẽ bán trực tiếp luôn. Và sau đó mình sẽ tặng cho bạn nào tới nhà mình để mua dung dịch, đó là mua xà lam, và mình sẽ tặng cho bạn ấy tặng một hũ dung dịch lùm đông nha các bạn, và kẹo nữa. Qua xà lam khóc thôi. Rồi, bây giờ là tới lọ chè đậu xanh. Mình là chai đậu xanh. Theo tụi mình làm đó, theo tụi mình chế giống nhau. Nay không có nói nhiều nên mình sẽ cắt vô cho có phí thời gian. Cái này thì mình không nói nữa. Nó có màu xanh và bóng này các bạn. Còn mình là chè chuối, lộn. Nước ép chuối. Wow, nó bóng thiệt luôn á nha. Trong các loại xà lam mình thích nhất là nước ép chuối. Nó rất là bán mình nữa. Nó cũng hơi dính tay thôi các bạn, không có dính lắm đâu. Và nó rất là dẻo, xà lam rồi ở xóm mình đều dẻo nhất ra các bạn. Mình thấy loại xà lam gì cũng được hết, nhưng mình thích nhất là loại xà lam này. Đây. Nó hơi lãng nha các bạn, do tại là mình đứa hơi quá lố. Này nó hơi lãng, nó rất là mịn, rất là trang nữa. Mình sẽ quay video này là phần 1, còn phần 2 nữa nha các bạn. Rồi. Wow, nó rất là mát. Ở trang lò xà lam của bên này thì nó có mấy hộp sốt mini là màu xanh. Vì đây là chai đậu xanh mà. Chè chuối, nước ép chuối. Rồi, qua tới là xà lam khóc nào. Rồi, tiếp theo mình là xỉu những cốc đây.
Đây là sữa ngũ cốc mình vừa nói với các bạn. Nó có một chỗ là màu. Đây là cuốn cầu vồng, nó rất là đẹp. Shop mini nha. Giòn nữa. Còn bên mình ấy thì là mùa đông lạnh gió. Chán. Có lẽ là nó thành màu trang. Wow. Cái này nó dính quá. Gì nó bấm không nè? Nó chán không nè. Cái này thì mình định trang nhưng mà mình nói lồn đây nó hơi chán. Cái này là màu cam mà mới luồn nên nó hơi tráng nha các bạn. Nó rất là giòn luôn á. Rồi, bây giờ mình sẽ làm tiếp nha. Nè, nó rất là đẹp. Sữa ngũ cốc đúng là đẹp thiệt á. Giòn. Mình sẽ cho chút dung dịch lùn đông vô. Cho nó đông một chút. Nó hơi lãng quá. Cái này tổ hoa rất là đẹp. Còn mình thì hay tổ những ngọn núi đó. Wow. Nó có kim tím mà bọt nữa. Rất là mịn luôn đó các bạn. Kéo mãi mà không thấy. Nhưng chắc kéo biết là nó hết rồi nha các bạn. Nó sẽ hết liền đây. Rồi, qua xà lam khó. Kiwi. Tiếp theo của mình là kiwi. Mình là trà sữa. Kiwi. Wow, nó màu trắng rất là giống làn da của trái kiwi. Tên kiwi ấy là do bạn Thư Đạt đó các bạn. Mình cũng không nghĩ đó là kiwi đâu. Cái này nó rất là dễ. Cái này cũng vậy. Rất là trang nữa. Nhìn không trang. Mà nhìn vậy rất là trang đây các bạn nè. Rồi. Mình để tay vô mặt luôn. Rất là dẻo. Cái này nó có là kim tuyến mà xanh nước biển. Đây, các bạn có thể thấy không? Các bạn có thể nhìn thì thấy hơi mờ đó các bạn. Đó, các bạn thấy chưa? Mình sẽ làm thử một cái băng bóng cho các bạn xem. Tôi cũng làm thử đi.